Chào mừng bạn đến với những câu thần chú mạnh mẽ giúp xây dựng hệ thống niềm tin giàu có, thịnh vượng, hạnh phúc và bình an trong bạn. Hãy nghe liên tục mỗi ngày để những ám thị này in sâu vào tâm trí, trở thành bản chất và hiện hữu vào cuộc sống của bạn nhé. Chúng ta cùng bắt đầu. Bạn hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết.
Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc.
tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực.
tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay, tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi.
tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới.
thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình.
tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống.
Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung.
tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay, tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát
đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh.
Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày.
tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc.
tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết. Tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp trăm lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay, tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng
mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Cuộc sống của tôi thật hạnh phúc, bình yên và an lành. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc. Tôi giàu có và thành công. Tôi hoàn toàn xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Tôi có một cuộc sống thật viên mãn. Tôi có một cuộc sống thật hạnh phúc. Tôi có một cuộc sống thật dễ dàng. Tôi có một cuộc sống thật giàu có. Tôi có một cuộc sống thật sung túc. Tôi có một cuộc sống thật tuyệt vời. Tất cả những điều tốt đẹp đang đến với tôi. Tôi làm chủ suy nghĩ của mình. Tôi luôn tập trung vào sức mạnh bên trong. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi có một tâm trí, một cơ thể và một tinh thần hài hòa. Tôi hạnh phúc với sự trưởng thành và phát triển của bản thân. Tôi luôn tự tin và yêu thương bản thân mình. Tôi tin tưởng hoàn toàn vào bản thân mình. Tôi mạnh mẽ, bản lĩnh, vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi là người lạc quan và tích cực. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất. Trái tim tôi ngập tràn tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn biết ơn mọi điều trong cuộc sống này. Tôi luôn yêu thương. Tôi luôn giúp đỡ tất cả mọi người. Tôi luôn tha thứ. Tôi luôn nhân từ. Tôi luôn bao dung. Tôi luôn chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi luôn phát triển bản thân. Tôi luôn ăn mừng chiến thắng. Đối với tôi, những người xung quanh đều xinh đẹp, tốt bụng và đáng yêu. Ngày hôm nay, tôi thấy mình xinh đẹp hơn ngày hôm qua và ngày mai sẽ cần nở rộ hơn ngày hôm nay. Tôi lấp đầy tâm trí với những suy nghĩ tích cực. Tôi thu hút những điều tốt đẹp nhất vào cuộc sống của tôi. Tôi khỏe mạnh. Tôi hạnh phúc. Tôi thông minh. Tôi đang học hỏi mỗi ngày. Tôi chấp nhận bản thân mình. Tôi luôn rộng lượng để yêu thương và chấp nhận những gì thuộc về mình. Tôi là nguồn năng lượng tích cực. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là quan trọng. Tôi là có giá trị. Tôi là năng động. Tôi là lạc quan. Tôi luôn gặp những điều tốt đẹp và hạnh phúc. Tôi luôn biết ơn và tràn đầy yêu thương. Tôi luôn rộng mở để đón nhận yêu thương. Cuộc sống trong tôi tràn đầy những điều vui vẻ. Tôi lấp đầy tâm trí của mình với những suy nghĩ tích cực. Tôi luôn gặp may trong cuộc sống này. Tôi tự tin và dễ thương. Tôi đáng yêu và mạnh mẽ. Tôi yêu đời và trẻ trung. Tôi nồng nàn và gắn kết.
tôi ấm áp và thủy chung. Tôi là niềm tin và hy vọng. Tôi hiệu quả và nhiệt huyết. Tôi vượt trội và đam mê. Tôi bình tĩnh và tự tin. Tôi thú vị và sáng tạo. Tôi tài năng và nghị lực. Tôi nhanh nhẹn và thông minh. Tôi kiên trì và mạnh mẽ. Tôi khôn ngoan và thành công. Tôi tiến lên và phát triển. Tôi luôn chấp nhận con người tôi. Tôi yêu mến bản thân mình. Tôi tạo ra năng lượng tích cực. Tôi là người luôn suy nghĩ tích cực và tràn đầy ý tưởng sáng tạo. Tôi tràn đầy năng lượng mỗi ngày. Tôi chào đón ngày hôm nay với yêu thương từ tận trái tim. Tôi chọn cho tôi cách suy nghĩ giúp tôi có được hạnh phúc và thành công. Tôi là một sáng tạo nhiệm màu của thiên nhiên. Hôm nay, tôi gia tăng giá trị con người tôi lên gấp 100 lần. Ngày hôm nay, tôi bắt đầu một cuộc sống mới. Thế giới nội tâm của tôi tạo ra thế giới bên ngoài của tôi. Tôi sẽ hình thành những thói quen tốt và trở thành nô lệ của chúng. Tôi sẽ luôn duy trì giao tiếp với đấng tạo hóa bằng thói quen cầu nguyện. Tôi luôn kết nối với vũ trụ để được chỉ dẫn và bảo vệ tuyệt đối. Tôi sẽ luôn mỉm cười với cả thế gian. Hôm nay tôi làm chủ mọi cảm xúc của tôi. Tôi hạnh phúc và biết ơn vì được sống. Tôi tin mọi điều tốt đẹp đang xảy ra. Tôi luôn nói những điều tốt đẹp. Tôi được bao quanh bởi những điều tốt đẹp. Tôi tạo ra sự khác biệt ngay trong thế giới này. Tôi là một người tuyệt vời. Tôi xứng đáng được yêu thương. Tôi suy nghĩ lớn. Tôi tập trung vào cơ hội. Tôi sẵn sàng hành động. Người khác làm được thì tôi cũng làm được. Mọi thứ tôi khao khát đều ở trong tôi. Tôi luôn nỗ lực để thay đổi cuộc sống. Tôi kiến tạo cuộc sống giàu có, thịnh vượng. Hôm nay và mọi ngày, tôi cho đi những điều tôi muốn nhận. Tôi là người biết cho đi rộng lượng và đón nhận cừ khôi. Tôi đánh thức con người vĩ đại của bản thân. Mỗi khoảnh khắc là một món quà của cuộc sống. Tôi có mục tiêu lớn lao. Tôi phát triển mỗi ngày. Tôi đạt được mọi mục tiêu tôi đã đề ra. Mọi nhu cầu, mọi mong muốn, mọi mục tiêu của tôi đều được đáp ứng ngay lập tức với trí tuệ vô hạn trong tôi. Tôi xây dựng những thói quen tốt. Tôi rèn luyện một cách kiên trì. Tôi làm việc khôn ngoan và chăm chỉ. Tôi chúc phúc cho mọi người những điều mà tôi muốn đạt được. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ mọi người. Tôi tin rằng mình xứng đáng giàu có, thành đạt và hạnh phúc. Tôi tạo ra may mắn của chính tôi. Tôi tạo ra sự thịnh vượng của mình. Tôi đang tiến bộ từng ngày. Vũ trụ hỗ trợ tôi trong mọi việc tôi làm. Ước mơ của tôi càng lớn thì những thử thách càng lớn hơn và tôi luôn chiến thắng. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn.